Hi, welcome back to the Lam Rim. Xin chào, chào mừng các bạn trở lại với Lam Rim. Hôm nay là tập 12 và chúng ta sẽ làm một điều gọi là tham quan Viện Bảo tàng Nghệ thuật. Chúng ta đang nói về việc thực hành của các bạn quan trọng như thế nào. Quanh năm, chúng ta nói về việc nhìn thấy tính không trực tiếp quan trọng như thế nào. Bây giờ một cách bất ngờ, chúng ta rời đi theo một con đường khác một chút và chúng ta đã nói điều cốt yếu là các bạn phải có trải nghiệm trực tiếp về Bồ Đề Tâm và có trải nghiệm này nơi mà các bạn gặp gỡ mọi chúng sinh. Và tôi gần như do dự khi nói về nó quá nhiều bởi vì tôi không muốn nó bắt đầu trở thành một điều trong một cuốn sách hay điều gì đó giống như vậy. Đó là một trải nghiệm mà các bạn có thể có và các bạn nên có và các bạn có thể có nó trong kiếp sống này. Và lần nữa, tôi chỉ lặp lại để tưởng tượng nó sẽ giống như thế nào nếu các bạn gặp hàng tỷ chúng sinh trong 20 phút hoặc đại loại như thế. Và các bạn đã thiết lập sự liên kết này với từng chúng sinh nơi mà các bạn biết đấy, tôi sẽ chăm sóc bạn như thể bạn là mẹ ruột hoặc bố ruột của tôi vậy. Hãy thử tưởng tượng cuộc sống của các bạn sẽ giống như thế nào nếu các bạn có thể có được trải nghiệm này. Và đó là nơi chúng ta học tới lúc này, đó là nơi thực sự chúng ta đang học tới. Và sau phần này chúng ta sẽ học về 6 sự hoàn hảo. Sau khi chúng ta học để suy nghĩ như một vị Bồ Tát, sau khi chúng ta có động lực đó, các bạn có thể có động lực đó trước, nhưng đó được gọi là cây mía. Cây mía có nghĩa là nó hơi rỗng, nó giống như cây tre. Các bạn có thể có một cam kết nghiêm túc về việc giúp đỡ tất cả mọi người trên thế giới mà các bạn biết đến. Nhưng nó là một điều khác biệt nhiều để có sự giao tiếp cá nhân trực tiếp với mỗi chúng sinh và đưa ra một cam kết cá nhân với họ từng người một. Vậy nên, ít nhất hãy giữ hạt giống đó trong tâm trí của các bạn. Hãy giữ ý tưởng đó trong tâm trí của các bạn. Có người nào đó đã nói rằng, Gishi Michael đã nói điều này là có thể, các bạn có thể làm được, các bạn có thể đạt được điều đó. Và đó là điều then chốt. Trong khóa Lam Rim này, hầu như được trình bày như là hành động chính yếu, như ban nhạc Rolling Stones đang biểu diễn. Có một ban nhạc biểu diễn khá tệ trước đó. Nếu các bạn thích những buổi hòa nhạc, đôi lúc rất thất vọng khi ngồi suốt màn mở đầu, bởi vì các bạn đang trông chờ ban nhạc các bạn thực sự thích. Ban nhạc mà các bạn mua vé vì họ. Và sau đó họ xuất hiện chỉ trong một khoảng thời gian ngắn và sau đó họ rời đi. Và một ban nhạc nào đó khác không hay lắm kết thúc thay họ. Vì vậy, hãy chỉ nhớ chúng ta đang đi từ những bước trên con đường giác ngộ cho một người mới bắt đầu và một người trung bình. Và sau đó chúng ta sẽ đến được sự kiện chính yếu, đó là đang nỗ lực để có trải nghiệm đó. Sau đó chúng ta sẽ làm tất cả mọi việc khác nữa như 6 sự hoàn hảo. 6 sự hoàn hảo xuất hiện sau sự kiện chính yếu và trở thành một vị Phật đến sau sự kiện chính yếu. Vì thế rất thú vị. Đâu đó cuối cùng là Tantra, là đạo Kim Cương. Cố gắng sử dụng một con đường để các bạn trở thành một vị Phật chỉ trong một kiếp sống. Trong kiếp sống này các bạn trở thành một vị Phật, bảo đảm để trở thành một vị Phật trong suốt một kiếp sống này. Nhưng Ngài Pabongka Rinpoche nói, ngay cả cho hành động chính yếu đó cũng phải là trải nghiệm này. Trải nghiệm này của một cam kết giúp đỡ mọi chúng sinh, một cam kết trực tiếp với mọi chúng sinh rằng tôi sẽ giúp các bạn đến được đó. Vì vậy, sau đó Ngài ấy nói về thái độ này, cần thiết như thế nào đối với việc thực hành những giáo lý bí mật để trở thành một vị Phật trong một kiếp sống. Và Ngài vẫn đang ở chủ đề đó và chúng ta sẽ ở chủ đề đó trong suốt tập này. Tập này có tên gọi là Tham quan Viện Bảo tàng Nghệ thuật. Tôi có Shazy và Tim ở đây, hầu như luôn đeo khẩu trang. Họ đang nghĩ, Gisela, Viện Bảo tàng Nghệ thuật là gì? Tất cả đó là về cái gì? Thì chúng ta bắt đầu nào. Vậy chúng ta sẽ bắt đầu với một câu trích dẫn từ một văn bản của Ngài Aja Nagarjuna. Ngài Aja, đúng chứ? Đó là biệt danh của Ngài ấy. Papa, người đã nhìn thấy tính không trực tiếp. Đây là một đoạn thơ nổi tiếng.
từ lời khuyên của Ngài Nagarjuna cho một vị vua Ấn Độ, Udaybhadra. Ngài đưa ra nhiều đề nghị cho vua về cách trị vì vương quốc. Chúng tôi đang suy nghĩ để làm một cuốn sách quản lý mới với tất cả các đề nghị của Ngài Nagarjuna dành cho các vị vua. Tôi nghĩ điều đó sẽ thú vị. Một vài nhà xuất bản ở Nhật Bản muốn điều đó. Vậy nên có lẽ trong thời gian rảnh của tôi, nếu các bạn muốn đến được nơi này, nơi các bạn có thể biến thành hàng tỷ ứng thân cùng một lúc để giúp đỡ những người khác nhau. Vậy việc liệu các bạn muốn đạt đến đó, hoặc các bạn muốn cả thế giới đạt đến đó, trạng thái tuyệt đỉnh này, Lame, Daychawa, gốc rễ, điều mà các bạn phải có trước tiên là Changchuseon. Các bạn phải có được ước nguyện này để đạt tới quả vị Phật. Điều mà bây giờ chúng ta biết có nghĩa là tạo ra một kết nối trực tiếp với vô số chúng sinh và đưa ra cam kết này với từng chúng sinh trong số họ trong một khoảng thời gian hữu hạn, mà cũng là một kiểu tuyệt vời. Riwang Gyalpo có nghĩa là vị vua của những chúa tể các ngọn núi. Riwang Gyalpo có nghĩa là núi Tu Di. Nó giống như núi cao nhất của dãy Himalaya, giống như đỉnh Everest, không lay chuyển được. Trong triết học Ấn Độ, nó được gọi là Dhruva, có nghĩa là trục của toàn bộ thế giới, và toàn bộ thế giới được xây dựng xung quanh trục không lay chuyển được này. Vì thế, Ngài ấy nói, ta tên đằng, các bạn nên đưa ra ước nguyện đó vững chắc trong tim của các bạn như những ngọn núi Himalaya để giúp tất cả mọi người khác. Các bạn không thể dịch chuyển những ngọn núi Himalaya. Trái đất dịch chuyển, những ngọn núi đó thì không dịch chuyển. Vì thế những hy vọng, ước nguyện của các bạn về việc giúp đỡ những người khác nên vững chắc như vậy. Nó nên là cốt lõi của cuộc đời các bạn. Nó nên là giá trị cốt lõi không thể di chuyển được của cuộc đời các bạn. Thái độ này để muốn giúp đỡ tất cả mọi người. Điều chúng ta đang nói thật thú vị. Nếu các bạn có thái độ đó đối với vô số chúng sinh, vậy thì các bạn sẽ phần nào giống như giữa mặt trời. Trạng thái tinh thần của các bạn sẽ là 25 triệu độ. Và sau đó những thứ như virus, coronavirus không thể tồn tại trong thế giới của các bạn. Chúng sẽ bị đốt cháy. Chúng không thể cùng tồn tại với động lực đó. Và tôi nghĩ rằng đó là một ý tưởng rất tuyệt vời. Khi chúng ta cùng nhau có thể quét sạch virus corona. Mọi người nói, ôi thật là ngây thơ. Nhưng có lẽ các phương pháp khác thì ngây thơ. Xem đi Menani, nếu các bạn không có thái độ này, có hai giai đoạn đối với những giáo lý bí mật. Những giáo lý để trở thành Phật trong một kiếp sống. Có hai giai đoạn. Chúng là Kerim và Jorim. Yeah, tôi rất vui vì tôi đã không đề nghị thưởng tiền cho các bạn. Kerim nghĩa là, tôi không biết, trưởng dưỡng Phật, tạo ra Phật. Và Jorim nghĩa là hoàn thành một vị Phật. Và nó có nghĩa là Kerim và Jorim. Kerim có nghĩa là giao tiếp được với các đấng thiêng liêng để thực hành thiền định, tập yoga, tử tế với những người khác. Và rồi một ngày nào đó, các bạn giao tiếp được với các đấng thiêng liêng. Đó là giai đoạn đầu tiên của những giáo lý bí mật. Giai đoạn thứ hai của những giáo lý bí mật là sau khi các bạn gặp gỡ họ, họ bắt đầu chỉ dạy các bạn và giúp đỡ các bạn. Họ có hiểu biết sâu sắc, độc đáo về những gì các bạn cần, bởi vì họ có thể đọc được tâm trí của các bạn và họ có thể nhìn thấy tương lai của các bạn. Thế nên họ khá giỏi trong việc gợi ý một tiến trình hành động cho các bạn. Vậy đó được gọi là Jorim. Khi các bạn nghiên cứu với họ và các bạn thay đổi thành một vị Phật, đó được gọi là giai đoạn hoàn tất. Vì thế Ngài ấy đang nói ở đây, nếu các bạn không có thái độ của Bồ Đề Tâm này, nếu các bạn chưa có trải nghiệm đó, thì việc gặp gỡ những đấng thiêng liêng đó sẽ giống như đang dạo bước vào một bảo tàng và nhìn vào một bức tranh. Vậy thì các bạn có thể
một trong hai. Tôi đã đi đến Paris và nhìn thấy bức tranh Mona Lisa cùng với Veronica và chị của cô ấy. Thực ra chúng tôi không thể đến quá gần bức tranh bởi vì có rất nhiều người. Hãy tưởng tượng sự khác biệt giữa việc ngắm nhìn bức tranh nàng Mona Lisa và gặp gỡ nàng Mona Lisa. Tôi nghĩ tôi thích gặp nàng Mona Lisa hơn. Tôi sẽ hỏi nàng ấy tại sao nàng ấy có nụ cười đó. Đó là cái gì vậy? Điều gì đã xảy ra trong bức tranh mà nàng ấy có nụ cười bí ẩn này? Các bạn có thể tưởng tượng việc tận mắt gặp gỡ nàng Mona Lisa sẽ mạnh mẽ hơn như thế nào. Điều Ngài ấy nói ở đây là nếu các bạn không có sự kết nối này với mọi chúng sinh, nếu các bạn chưa đưa ra cam kết này, nếu các bạn chưa có trải nghiệm trực tiếp về Bồ Đề Tâm, thì khi các bạn gặp Đấng Thiêng Liêng, nó sẽ giống như một bức thăng ca, giống như một bức tranh hoặc một bức tượng. Và mọi người sẽ nói, các bạn đã nhìn thấy Ngài Tara chưa? Và các bạn nói, có, tôi đã thấy Ngài Tara. Ngài trông như thế nào? Ồ, Ngài được làm bằng bạc và cao khoảng chừng này. Này, không, các bạn đã gặp Ngài Tara chưa? Không phải là một bức tượng Ngài Tara. Những gì Ngài ấy đang nói là việc thực hành của các bạn về những giáo lý bí mật sẽ bị giới hạn trong việc gặp gỡ các bức tượng và không phải là chính Ngài Tara. Temota có nghĩa là các bạn sẽ trở thành một khán giả trong trò chơi thiêng liêng và không trải nghiệm nó trực tiếp. Rojim Gomte, sau đó các bạn thực hành Tantra, giai đoạn thứ hai, được gọi là Jorim. Khi các đấng thiêng liêng, khi các thiên thần bắt đầu dạy các bạn một cách cá nhân, các vị ấy cũng sẽ làm việc trên hệ thống kinh lạc của các bạn, trên năng lượng của các bạn, trên các kênh của các bạn. Các vị ấy sẽ bắt đầu làm việc trực tiếp trên các kênh của các bạn để mở các kênh của các bạn. Đó là một trong những phương pháp các vị ấy sử dụng. Vì vậy, các bạn sẽ gặp các vị ấy và các vị ấy sẽ cho các bạn những chỉ dẫn. Và các chỉ dẫn được viết ở đây để làm việc với hệ thống kinh lạc bên trong, các kênh bên trong. Tôi đã tìm thấy chúng trong cơ sở dữ liệu của John Brady và cảm ơn các bạn đã ủng hộ điều đó. Nó nằm trong một cuốn sách được gọi là Chakra Temple, được gọi là Mahamudra. Thật là tuyệt vời. Tiêu đề riêng được gọi là Kapechima. Phần này là Mahamudra. Đó là The Great Seal. Điều này đề cập đến việc thực hành với các kinh lạc bên trong của các bạn. Cái này được gọi là Kapechima, một ví dụ tuyệt vời khác. Văn bản nói rằng Ngài đang trích dẫn một số điểm chính yếu cơ bản của Pranayama. Làm thế nào để mở các kênh bên trong của các bạn thông qua thực hành hơi thở. Ở đây nói gì? Ngút có nghĩa là hít vào. Gang có nghĩa là giữ hơi thở, giữ năng lượng. Và sau đó Siwa có nghĩa là thở ra. Và đó là 3 bước trong 4 bước của một thực hành Pranayama nhất định. Ngài chỉ nêu tên 3 trong số các bước của một thực hành Pranayama nhất định. Tôi muốn nói đôi điều về việc thực hành này. Rất nhiều người trong các phòng tập yoga đọc một cuốn sách về Pranayama và họ cố thực hành một vài trong số đó. Và tôi đã có những giáo viên yoga khuyến khích tôi hít vào và sau đó giữ thở của tôi lâu nhất có thể. Và sau đó họ thực sự sẽ đếm. Và thật kỳ lạ vì tôi đã cố gắng làm điều đó và tôi nghĩ họ biết họ đang nói về điều gì. Tôi thực sự cố gắng làm điều đó. Sau đó tôi nhận ra tất cả chỉ là một sai lầm. Họ đọc một số cuốn sách về Pranayama. Nó không giúp được bất cứ điều gì cho các bạn. Việc cố gắng giữ hơi thở của các bạn càng lâu càng tốt. Nếu các bạn muốn làm như vậy thì hãy bơi vài vòng dưới hồ bơi và xem liệu có bất cứ điều gì xảy ra với thân phận của các bạn hoặc điều gì đó không. Nó không giúp được. Nó đã khiến tôi đau đầu. Nó làm xáo trộn năng lượng của tôi một chút. Nó khiến tôi lo lắng. Đây là những thực hành sai lầm. Mục tiêu của thực hành hơi thở này ở đây được gọi là Kevala Kumbhaka. Kevala có nghĩa là tự động. Kumbhaka có nghĩa là
một cái bình gốm đóng kín. Mục tiêu là khi các bạn gần nhìn thấy tính không trực tiếp, hệ thống kinh lạc bên trong của các bạn sẽ tự sửa chữa, và tiếp đó, khi các bạn nhìn thấy tính không trực tiếp, năng lượng đi vào kênh trung tâm, như thể các bạn đang bắn một mũi tên. Nó đi vào kênh trung tâm. Trong những tuần trước đó, hoặc những ngày trước đó, các bạn có thể chẳng hạn như tại trường đại học của các bạn, và các bạn đang ngồi trong thư viện, và đột nhiên các bạn nhận ra rằng các bạn đã không hít thở trong 10 hoặc 15 phút. Và đó là Kevala Kumbhaka. Những gì nói ở đây, Ngupdam, Siwa, các bạn không cần phải làm điều đó. Đó là những gì xảy ra. Các bạn hít vào, các bạn giữ nó không giới hạn, và sau đó các bạn thở ra. Đó là một điều rất thoải mái, tự động. Một trong những cách tốt nhất khiến cho năng lượng của các bạn bắn vào kênh trung tâm của các bạn, giống như một mũi tên và ở đó, chính là đối xử tốt với những người khác và đối xử tử tế với những người khác. Các bạn không phải việc chỉ giữ hơi thở và không nghĩ về những người khác thì thật sự không phải là phương pháp tốt nhất được chứ. Sẽ tốt hơn nếu đối xử tốt với tất cả mọi người xung quanh các bạn, đối xử tử tế với họ. Và sau đó pranayama sẽ chăm sóc chính nó. Các bạn vẫn có thể thực hành các pranayama khác nhau. Những gì Ngài ấy đang nói là điều cốt lõi của việc thực hành là tình yêu thương dành cho những người khác và mong muốn giúp những người khác thoát khỏi rắc rối. Được rồi, Siwadam. Nhân tiện, nếu các bạn quan tâm, thì bước thứ tư trong 4 bước pranayama mà Ngài ấy đề cập ở đây là gì? Bởi vì Ngài ấy không đề cập đến bước thứ tư. Nó được gọi là Dattagandapama. Dattagandapama nghĩa là bắn mũi tên hướng lên trên trong kênh trung tâm. Ngài ấy đã rất tantric ở đây. Ngài ấy bỏ bước thứ tư ra. Ngài ấy chỉ cho chúng ta 3 bước đầu tiên. Và nếu như các bạn muốn biết về điều đó, thì các bạn hãy hoàn thành 18 khóa học nền tảng. Hãy tham gia các khóa học Lam Rim tuyệt vời trong khu vực của các bạn. Học chúng. Và sau đó có được một lễ quán đảnh phù hợp từ một vị thầy thuộc dòng truyền thừa núi Kim Cương, những giáo lý bí mật. Và sau đó các bạn có thể học tất cả điều này một cách rất vui vẻ và lành mạnh, và nó sẽ tốt cho các bạn. Sepata Lungjo. Lungjo thì khá tuyệt vời. Lungjo có nghĩa là pranayama. Lung là năng lượng, và jo có nghĩa là ayama. Ayama. Và đây là một trong những trường hợp mà 2 A gặp nhau và chúng trở thành một A dài. Nhưng các bạn không biết rằng nếu 2 chữ A mà gặp nhau là chữ A ngắn hay chữ A dài, và nó rất là quan trọng với pranayama. Để biết rằng chữ A đầu tiên là ngắn và chữ A thứ hai là một chữ A dài. Vì vậy, ayama có nghĩa là không kiểm soát hơi thở, và ayama có nghĩa là kiểm soát hoàn hảo hơi thở đến nơi các bạn thực sự có thể giữ nó, và cái đó được gọi là jo. Vì vậy, một trong những từ cho luyện hơi thở bằng tiếng Tây Tạng là lungjo, và nó ở đây. Bản dịch là pranayama. Vì vậy, ở Tây Tạng, khi các bạn làm việc với thép hoặc sắt, tất cả đều được làm bằng tay. Người đó được gọi là một kawa, có nghĩa là một thợ rèn. Có một câu chuyện đùa khiếm nhã tốt về nó. Hãy làm nó. Ý tôi là điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta nhiễm virus, và chuyện đùa này sẽ bị mất vĩnh viễn. Vì vậy, tôi sẽ dạy các bạn một Tampei nổi tiếng. Tampei là những cách tuyệt vời để học tiếng Tây Tạng. Tampei là... Các bạn gọi những cái đó là gì? Sáo rỗng? Không. Những câu nói ngắn gọn. Những câu nói dân gian ngắn gọn. Tiếng Tây Tạng có hàng trăm câu nói ngắn gọn như thế. Và trên thực tế, nếu các bạn muốn học tốt tiếng Tây Tạng, thật tuyệt để học những câu nói dân gian ngắn gọn, vì chúng phản ánh ngôn ngữ cổ xưa. Bởi vì chúng không thay đổi từ thế hệ này sang thế hệ khác. Mỗi thế hệ truyền chúng cho thế hệ tiếp theo. Và sau đây là phần giải lao từ Lam Rim. Các bạn sẽ có phần giải lao. Tôi không cắt đoạn phim này đâu.
Tôi muốn dạy cho các bạn một câu chuyện đùa khiếm nhã bằng tiếng Tây Tạng, chỉ cho vui thôi. Nói. Nếu các bạn muốn cắt thép, các bạn sẽ phải có một thợ rèn. Ông ấy sẽ phải nung nóng thanh thép đó lên và sau đó đập nó bằng một dụng cụ đặc biệt. Đó là cách duy nhất để cắt một đoạn thép. Nhưng nếu các bạn đang đi vệ sinh và phần sắp rớt ra, thì cách tốt nhất để cắt nó là bằng hậu môn của các bạn, bằng cái lỗ đít của các bạn. Vì vậy, để chuyển ngữ nó một cách chính xác, bậc thầy cắt thép là thợ rèn. Bậc thầy trong việc cắt phân là lỗ đít của các bạn. Tôi hy vọng Veronica không xem tập này. Dù sao, tại sao chúng ta lại đang nói về điều đó? Những người cắt thép ở Tây Tạng, họ phải có một ống thổi, phải không? Họ phải có một công cụ thổi nhiều oxy vào ngọn lửa và làm cho nó rất nóng. Vì thế, Ngài ấy tạo một câu chuyện đùa. Ngài ấy nói nếu các bạn cố gắng thực hiện pranayama này mà không có bồ đề tâm, các bạn làm tất cả việc hít thở đặc biệt này, các bạn chỉ đang chơi với một số loại ống thổi, các bạn đang lãng phí thời gian của mình. Các bạn cũng có thể mua một cái ống thổi và ngồi đó và làm điều này với nó. Nó sẽ có cùng một kết quả, chẳng có gì cả. Nhân tiện, không có tác giả nào được liệt kê cho văn bản Mahamura đó trong luận tạng. Ngài đưa ra một tuyên bố rất cấp tiến. Con đường bí mật đạo Kim Cương thực hành Tantra được cho là sẽ giúp các bạn đạt được giác ngộ trong một kiếp sống, trong khi mà trái ngược với hàng tỷ năm. Và Ngài nói điều làm cho nó nhanh hơn chính là Bồ Đề Tâm. Điều làm cho Tantra nhanh hơn là thái độ mà các bạn thực hành nó với Bồ Đề Tâm. Điều làm cho Tantra đi nhanh hơn là ý muốn làm điều đó cho những người khác. Rồi Ngài trích dẫn vài Lama nổi tiếng. Chankya Dorje, tên của Ngài được viết tắt, là một học giả rất nổi tiếng của đạo Phật. Ngài nổi tiếng với một nghiên cứu dài 4 tập về tất cả các trường phái đạo Phật và những trường phái khác. Ngài có một người thầy tên là... Ngài là một nhà logic học rất nổi tiếng. Và chúng tôi dùng những cuốn sách của Ngài trong chương trình Gishi của chúng tôi. Lachosante. Họ sống vào những năm 1700, đầu những năm 1700. Chankya Dorje đã từng đi đến Puchongawong Champa cho các lớp học. Những Lama này có một mối liên hệ với việc giảng dạy cho Hoàng đế Trung Quốc ở Bắc Kinh. Vẫn còn một ngôi đền ở đó, nơi họ giảng dạy cho Hoàng đế Trung Quốc. Một cách bí mật, Ngài Pabongka Rinpoche là tái sinh của những Lama này. Nó rất thú vị. Thuộc dòng Chankya. Ngài là một tái sinh của Lama, người đã giảng dạy cho các vị hoàng đế Trung Quốc. Nhưng đã có nhiều vấn đề chính trị tại thời đó, trong cuộc đời của Ngài. Vì vậy, họ đã đưa ra một thông báo rằng Ngài là một tái sinh của dòng Pabongka, nhưng thật ra Ngài không phải. Ngài là một tái sinh của dòng Chankya, nhưng họ đã không muốn công khai nó. Vì vậy, Ngài đã bị gọi tên không đúng cả cuộc đời của mình. Nhưng rất thú vị rằng Ngài trích dẫn chính Ngài ấy là những gì tôi nói. Bây giờ Ngài nói, Chankya nói, khi tôi đến gặp thầy của mình, và Ngài ấy bắt đầu dạy Tantra, và Ngài ấy quyết định dạy một phần nhập môn.
Trong khóa tu Lam Rim tiếp theo, retreat, which was supposed to be a đáng lẽ nên là ở núi Kim Cương vào tháng 10. Tôi muốn nhắc lại là chúng tôi sẽ thực hiện một lễ quán đảnh Phật Dược Sư trực tuyến với sự cho phép của Phật Dược Sư. Chúng ta sẽ có những bài giảng về Phật Dược Sư với một bậc thầy nổi tiếng của Trung Quốc, một người bạn tốt của tôi. Vì vậy, các bạn được chào đón tham gia chương trình đó. Bây giờ, Ngài Chanka đang phàn nàn. Ngài nói, tôi đến với Ngài ấy vì một trong những lễ quán đảnh Phật Dược Sư cao này. Và Wang Seru, khi đến lúc Ngài ấy giảng giải Tantra cho chúng tôi, Ngài lại chuyển sang dạy Lam Rim. Các bạn có thể cảm thấy Ngài Chanka có một chút thất vọng. Chúng ta đáng lẽ phải nhận được giáo lý Tantric rất bí ẩn này. Và Ngài Puchok Rinpoche, Ngài lại chuyển sang Lam Rim. Tất cả chúng ta đang chờ đợi những thứ bí mật, và Ngài lại chuyển sang Lam Rim. Lam Rim Satak. Satak nghĩa là Ngài chỉ dạy Lam Rim, không gì khác. Và nếu một người khác bước vào phòng, họ sẽ không bao giờ, điều đó sẽ không bao giờ xảy ra với họ rằng anh chàng này đang được truyền một lễ quán đảnh Tantric. Nếu có người lạ vào phòng, tôi không biết nữa, để giao đồ uống giải khát. Và anh ấy trở lại nhà bếp và họ nói, người ấy đang dạy gì trong đó? Anh ấy nói, người ấy chỉ đang dạy Lam Rim. Không có Tantric gì cả. Nhưng, mơ nghĩa là nhưng. Nhưng Ngài Chanka sau đó đã nói, cuối cùng nó đã xảy ra với tôi, rằng khi Ngài ấy đang giảng dạy Bồ Đề Tâm từ Lam Rim, thay vì giải thích lễ quán đảnh Tantric cho chúng tôi, đó là lễ quán đảnh thực sự. Thật tuyệt, thật tuyệt vời. Và Ngài ấy khen ngợi vị Lama của mình vì đã làm điều đó. Tôi hơi chậm chỗ này, các bạn kiên nhẫn ở đó với tôi nhé. Đây là một câu chuyện rất lạ kỳ. Đây là một hân sằng. Hân sằng có nghĩa là chà, thật tuyệt vời. Có một Nanjompa ở đây có nghĩa là yogi, nhưng nó có nghĩa là một tantrika, một người thực hành những giáo lý bí mật. Anh ấy đang nghiên cứu Hevaja. Và He trong Hevaja, thưởng $20. Nó có nghĩa là gì? Vajra có nghĩa là kim cương, phải không? He nghĩa là gì? Nó nghĩa là được chứ? He đôi gì? Nó có nghĩa là Ke. Ke nghĩa là He đôi gì? Đừng hỏi tôi tại sao, đó là một câu chuyện dài. Dù sao thì có một chàng trai đang thực hành Tantra Hevaja. Đó là một Tantra rất cao, nhưng anh ấy đã không có Chantukisen. Anh ấy đã không có động lực này. Nhưng anh ấy đã đạt được nhận thức trực tiếp về tính không, mà ở đây được gọi là Ginshuk, đang đi vào dòng, đang đi vào dòng, đang đi vào dòng, nhìn thấy tính không trực tiếp, giống nhau. Và sau đó một người nào đó đã đến gần Ngài Atisa và nói, trời ơi, hôm nay anh chàng này đã nhìn thấy tính không trực tiếp. Ngài Atisa thì giống như, tại sao? Anh ấy thực hành điều gì vậy? Và anh ấy nói, anh ấy đang thực hành Tantra của mình. Và anh ấy đã nhìn thấy tính không trực tiếp. Gần như vậy, dù sao đi nữa, gần như tình cờ. Sau đó Ngài Atisa nói, chà, tôi không thể tin nổi. Ngài Chantukisa Mepelan. Yeah. Đúng. Anh ấy bị cuốn theo nó. Bạn biết tại sao không? Anh ấy đã không có Bồ Đề Tâm, mà tôi có. Anh ấy bị cuốn theo nó. Nó rất buồn cười. Tôi nghĩ chúng ta nên có một tiểu phẩm. Anh chàng này đến gặp Ngài Atisa và nói, Chúa ơi, hôm nay anh bạn này đã nhìn thấy tính không trực tiếp. Ngài Atisa nói, anh ấy đang thực hành điều gì vậy? Và anh ấy nói, Tantra. Và Ngài ấy nói, ôi trời, anh ấy làm không tốt phải không? Okay. Why?
He didn't Tại have sao? bodhicitta that I Anh ấy have. đã không có bồ đề tâm mà Like, tôi có. He Vajra, He Vajra giống nhau, thing, right? đúng không? It's Ke Dorje. Nó là And He Vajra, Kedoje here's the Sanskrit và He Vajra. for Ke Đây Dorje. là tiếng Phạn của The same word. Kedoje, giống He nhau, Vajra cùng một từ. Gomba Nyawa Doayangya. And then he said, Và rồi Ngài ấy "Jeez, it's nói, too bad he didn't trời have, ạ, thật bodhicitta, tệ but là he's anh ấy lucky đã he didn't không go có to bồ đề hell." tâm, nhưng may mắn là anh ấy đã không đi xuống địa ngục. Anh ấy may mắn anh ấy đã không đi xuống địa ngục. Có nghĩa là anh ấy đã đang cố gắng thực hành Tantra mà lại không có tình yêu thương đối với những người khác. Đây là một cuộc trò chuyện kỳ lạ. Ôi, Ngài Atisa ơi, anh bạn ngài vừa mới nhìn thấy tính không trực tiếp. Anh ấy đang thực hành điều gì vậy? Ồ, anh ấy đã đang thực hành Tantra. Ôi, anh chàng tội nghiệp, tôi rất lấy làm tiếc. Đáng lẽ anh ấy nên có bồ đề tâm, nhưng anh ấy may mắn, anh ấy đã không đi xuống địa ngục. Thật kỳ lạ, đó là một điều kỳ lạ để nói. Đó là một đoạn tuyệt vời. Vì vậy, anh chàng ấy vượt qua tốt, nó khá tốt, anh ấy đã làm khá tốt, anh ấy đã không đi xuống địa ngục, anh đã chỉ nhìn thấy tính không. Then he says, there are people Có những người thực hành một Tantra tập trung vào một vị thần hung dữ, như Ngài Yamantaka. Vị ấy không gọi tên họ, nhưng ví dụ như Yamantaka hoặc một người giống như thế. Họ lặp đi lặp lại câu mantra này. Và Ngài ấy đã nói nhiều người trong số họ, do sức mạnh của mantra của vị thần hung dữ này, nếu họ không có bồ đề tâm, họ được sinh ra trong các cõi địa ngục, hoặc họ được sinh ra như một Dukche, có nghĩa là giống như một quỷ đói hung dữ, một quỷ thần hung dữ. Mantra có ảnh hưởng sai đối với họ. Mantra mãnh liệt có ảnh hưởng sai với họ bởi vì họ không có tình yêu thương. Họ cố gắng thực hành Tantra mà không có tình yêu thương, và sau đó nó phản tác dụng và họ nhận được những kết quả kỳ lạ. Nhân tiện, Siddharth có nghĩa là vị thần quỷ đói chủ quản địa phương, quỷ đói chủ quản địa phương. Theo đạo Phật, có những quỷ thần cai quản việc ở các địa phương khác nhau. Tôi không biết, như một khoảnh đất trong thành phố hay hai khoảnh đất trong thành phố. Có một quỷ thần địa phương là quản phụ trách các quỷ thần ở đó. Shi có nghĩa là một địa phương giống như một vài khoảnh đất trong thành phố. Và Dak có nghĩa là ông chủ, quỷ thần chủ quản. Và Siddharth, và nó được phát âm là Siddharth. Chúng tôi phát âm đi. Siddharth. Ngài nói, nhân tiện Siddharth xung quanh đây là ai đó, người đã bị cuốn theo một khóa tù 3 năm. Họ đã nhập thấp 3 năm, và họ làm nó rối tung lên, và họ đã bị tái sinh như là Siddharth, quỷ đói lớn số 1 quanh đây. Chỉ cho các bạn thông tin, nếu các bạn cố gắng thực hành Tantra mà không có bồ đề tâm, thì các bạn có thể có những kết quả thảm hại. Nếu Tantrika đó, người đang thực hành He Vajra, đã có bồ đề tâm và rồi đã nhìn thấy tính không trực tiếp, vị ấy đã có một sự cố gắng tốt, vị ấy có một cơ hội tốt để có được giác ngộ trong một kiếp sống, trong kiếp sống đó. Nhưng thay vào đó, vị ấy đã có một kết quả tiểu thừa của việc thực hành Tantric của vị ấy. Kết quả tiểu thừa là gì? Phải, vị ấy đã nhìn thấy tính không, nhưng ở một con đường thấp hơn. Vị ấy đã nhìn thấy tính không trực tiếp, nhưng ở một con đường thấp hơn. Không ai nói điều đó ở đây, nhưng nó được giả định. Nhân tiện Len ở đây không có nghĩa là Tonglen, và nó thậm chí không có nghĩa là đưa ra một câu trả lời như Chilen, hỏi và đáp. Nó có nghĩa là đó là lỗi. Điều sai là vị ấy đã không có bồ đề tâm.
Sau you đó, can kind of see các bạn có thể nhìn thấy leaning Ngài back, Pavanka Rinpoche ngã người and ra he sau, says, you know, và Ngài nói, các bạn biết this đấy, is why the Dharma đây là lý is do so tại sao giáo pháp vô cùng sâu incredibly sắc. profound. You know, he just kind of leans Ngài back, chỉ hơi like, we're ngã gonna lean lưng, back. This is the last giống như sentence chúng of ta this sẽ ngã episode. lưng. Đây là câu cuối cùng And của tập and này. he's just Và kind Ngài ấy of chỉ đang, cogitating. và Ngài ấy chỉ như And he đang suy says, ngẫm, và Ngài ấy nói, you know, when they say the Dharma is khi họ nói Pháp thì unbelievably thâm deep, sâu không thể tin nổi. you know, that's the kind of thing they're talking Đó là những about. thứ Somebody họ đang could nói practice về. Tantra Ai đó có thể thực see hành Tantra, emptiness nhìn thấy tính không, directly trực tiếp, and blow và it. cuốn theo nó. They can blow it by seeing Họ có thể emptiness. cuốn theo nó bằng việc Man, nhìn thấy tính Dharma không is- trực tiếp. Trời ơi, Pháp Wow, thì, you can figure it Chúa out. ơi, And ai that's có thể the hiểu end ra of the được. episode. Và điều đó kết thúc tập này. See you on the next episode. Hẹn gặp lại các bạn ở tập tiếp theo.